giúp được cho gia đình của mình, bởi vì gia đình Dũng là một cái để mình đi tiếp ha. Thì đến năm 2015 thì một cái cơ duyên thì mình cũng suy nghĩ rằng là thay mình đi làm hoài như vậy thì trong quá trình mình làm việc á, có rất là nhiều dự án, mình nói ước gì nếu mà tôi được quyết định thì tôi sẽ làm thêm, mình gọi là những cái added value á, cho khách hàng của mình, thì cái dự án đó nó còn thành công hơn nữa. Thì tuy nhiên thì ứng vai trò là của mình là khi mình đi làm công thì có những lúc mình không làm được cái chuyện đó, cho nên là Dũng suy nghĩ và Dũng quyết định thành lập một công ty về truyền thông, marketing communication, là một công ty về truyền thông. Thế thì đặt cái tên là gì giờ? Suy nghĩ đặt cái tên đó là cái gì? Thì cuối cùng Dũng, cái tên này chỉ có một mình Dũng thôi, Dũng suy nghĩ và Dũng đặt ra luôn, đó là Kim Communication. Kim Communication thì các anh chị để ý, nếu các anh chị để ý các anh chị thấy là gì? Kim đó là họ của Dũng. Đó là họ của Dũng. Thì đây là một cái business đầu tiên của Dũng, cho nên là Dũng cũng muốn dùng cái họ của mình đặt thành công ty để làm gì? Để tri ân tổ tiên và đặc biệt là ba của mình. Ông bà là hai người.